Tại một thị trấn nhỏ hoang vắng ẩn mình giữa những ngọn núi phủ đầy sương mù, có một ngôi trường cũ kỹ đổ nát với một bí mật đen tối. Tin đồn cho rằng đó là nơi tồn tại một thực thể ma quái tên là Hanako-chan. Linh hồn bé gái mặc váy đỏ được cho là ẩn nấp trong buồng vệ sinh số 3, sẵn sàng đem đến một kết cục đau thương cho những ai xâm phạm. Một buổi tối u ám, một nhóm thiếu niên tò mò quyết định khám phá huyền thoại này. Trong số đó có Aya, một cô gái dũng cảm, thích khám phá các địa điểm tâm linh. Cả nhóm tập trung trước cổng trường, trang bị đèn pin, máy quay, chút đồ ăn vặt. Họ bàn tán rôm rả về Hanako-chan, nghĩ ra các trò thách thức nhau để chuyến khám phá trở nên hấp dẫn hơn. Aya với tinh thần hừng hực đã lựa chọn di chuyển đầu tiên. Không khí bên trong trường dường như trở nên lạnh hơn khi họ bước lên những bậc thang cọt kẹt để lên tầng 3. Ánh đèn huỳnh quang nhấp nháy tạo ra những cái bóng dài làm tăng thêm bầu không khí quái đản. Dẫu vậy, những cảnh tượng này chẳng thể làm nhụt chí các thiếu niên đang mong muốn khám phá bí ẩn. Aya đẩy cửa nhà vệ sinh tầng 3 rồi bước vào. Căn phòng khá tối, mọi thứ chỉ được chiếu sáng bởi những chiếc đèn pin. Sự im lặng bị phá vỡ bởi tiếng gió hú xa xa. Cả đám do dự ở ngưỡng cửa, hơi thở của họ hiện rõ trong không khí se lạnh. Aya vẫn giữ vai trò trưởng nhóm như mọi khi, cất tiếng gọi lớn, thách thức Hanako-chan bộc lộ bản thân. Đột nhiên, ánh đèn pin của cả đám nhấp nháy quỷ dị. Một tiếng cười khúc khích nhẹ nhàng vang lên từ một trong những ô vệ sinh. Cả đám chào nhau những ánh mắt lo lắng, bất an. Duy chỉ có Aya vẫn mạnh dạn gọi tên Hanako 2 lần nữa. Giọng nói của cô vang vọng không chỉ trong nhà tắm mà cả ở hành lang. Cùng với một cơn gió lạnh và âm u, một cô gái trẻ mặc váy đỏ với một mái tóc dài rối bù che khuất khuôn mặt đang đứng trước mặt họ. Không khí ngày càng lạnh hơn và một nguồn năng lượng đáng lo ngại bao trùm căn phòng. Cô gái ma quái thì thầm kể lại câu chuyện bi thảm về số phận đáng thương của bản thân khi bị làm hại. Aya lắng nghe và bị cuốn hút bởi câu chuyện đau buồn. Khi câu chuyện được tiết lộ, rõ ràng Hanako-chan không phải là một thế lực độc ác mà là một linh hồn đau khổ đang tìm kiếm sự giải thoát. Aya đồng cảm và nhân ái đã nói với bóng ma: "Chúng tôi sẽ giúp bạn được giải thoát." Đáp án ở buồng vệ sinh số 3. Sau câu nói của Hanako, cả đám run rẩy nhìn nhau rồi bước chậm chậm vào trong nhà vệ sinh. Căn phòng dường như sáng lên và một nụ cười yếu ớt thoáng qua trên khuôn mặt linh hồn cô bé. Trong khoảnh khắc đó, dường như một mối liên hệ đã được hình thành giữa người sống và người chết. Khi người cuối cùng bước vào, đôi tay Hanako-chan mà Aya đang nắm bỗng trở nên lạnh toát, đem đến một sự bất an đáng sợ. Cánh cửa phòng tắm đóng sầm lại, nhốt cả đám bên trong. Đèn pin cùng ánh sáng khi nãy hoàn toàn tắt ngóm. Cả đám la hét trong hoảng loạn. Nỗi sợ càng tăng thêm khi chúng nhìn thấy những cái bóng nhảy múa trên các bức tường và không khí trở nên nặng nề, ngột ngạt. Sự sợ hãi bắt đầu xuất hiện trên khuôn mặt Aya. Mấy thằng khác cố gắng phá vỡ cánh cửa nhưng vô ích. Lúc này, Hanako nở một nụ cười nham hiểm và đáng sợ. "Mày không giúp được Thảo đâu, hãy ở lại đây chơi cùng nhau đi." Giọng cô ta méo mó, u tối. Các bức tường của phòng tắm bắt đầu khép lại, nhốt các nạn nhân tiếp theo của Hanako và thế giới đáng sợ của cô ta. Tiếng cười của Hanako-chan vang vọng, hòa lẫn với tiếng hét kinh hoàng của họ cho đến khi tất cả im lặng.